kính thưa hiền huynh hiền tỷ và các bậc cao trọng tiền bối, vì tiểu muội còn nhỏ đang học hành, chưa có điều kiện tạo công quả, nên tiểu muội muốn đem lời ca tiếng hát của mình ca về giáo lý đạo Cao Đài, lời mà cha trời mẹ mẫu và Đức Phật Quan Âm dạy tu hành. Và nay con cũng thành tâm cầu khẩn cha trời ơn trên ban hồng ân cho đất nước Việt Nam ngày càng giàu mạnh, nhân dân Việt Nam ngày càng ấm no hạnh phúc, cả thế giới lúc nào cũng cộng hưởng hòa bình. Và con cũng cầu mong ơn trên cha trời mẹ mẫu ban thêm cho nền đại đạo ngày càng rạng rỡ, sức khỏe các vị tiền bối luôn được dồi dào và bổn đạo hữu tu hành ngày càng tinh tấn. Đầu tiên, tiểu muội xin hát bài thơ về đạo đức. Tâm bốn phương đức là
rất yêu thương đất âm vô lượng à, phải tường mái à, cao đất âm đất dồi dào minh mẫn đất lưu hành im ấm tự nhiên đất ưa gần với thánh hiền người làm âm đất à, là tiên trên trần âm đất tự như dần trăng chói à, không khoe mình hay giỏi cao sang sửa mình danh đáng hoàn toàn trong người như ngọc như vàng chân châu. 16 năm hoằng khai đại đạo mẹ muốn con hiểu thạo lý chân lời vàng thầy chỉ thiện hơn bên con mẹ chuyện cây đàn không dây dạy con trẻ đừng gây tội ác chỉ trẻ thơ tạo tác phước lành dạy con chớ vọng lợi danh dạy con đâu nẻo trưởng thành cõi trần Phật tiên thanh lắm lần nhan thế dìu dắt con khuyên để nhiều lời ngăn gì trẻ dạy ham chơi đính chung phú quý chịu mới sai dùi mẹ trong trẻ ngậm ngùi nhỏ lệ thầy nhớ con có hiểu chăng vì con mẹ luôn băn khoăn che già còn hỡi không mặn thảm sầu khe khắc bấy cơ màu táo quá trao chắc thay lòng dạ trẻ thơ giới khóc băng qua thanh minh bỗng thấy lững lờ mây đen phận liệu yếu chặt then kính nèo kiếp hồng nhan bạc bẽo lắm con đào tơ trăng khuyết đến tròn tròn rồi lại khuyết cơ đâu còn anh ở trong quằn quại trong dòng tứ khổ quanh mình con hầm hô dậy đầy cuộc đời khéo vẽ bằng mây bức tranh trần cánh hiếp dây lại ta ôi kiếp sống muôn ngàn khổ nào dùng khổ vui để tạo nó ra bé bàn thương xót sống qua sấm tàn tôi nở nghĩ ra thêm phiền thấy nữ phai ngửa nghiêng lầm lãng chia phe đàn rải rác bốn phận dân đời đã
sự nam nữ, mà phải nam hiểu chữ tu trì, còn bên phải yêu nữ nhi, giặt vào trôi nổi quyền tước con xa nẻo chanh, mến bạc tiền lo mãi bon chen, thấy vàng con rất vui mừng, thấy thầy con lại vững vững buồn rầu. Con không hiểu gì đâu con có, con không tường vàng đỏ trắng xanh, chỉ ngày con lại đi quanh, chỉ con cứng làng thiên đình con lai. Trong bốn chữ tụ tại khi sắc, nơi biển tình con mắc phần nhiều, tình dò rối trăm chiều, lửa tình ngùng ngùng đốt tiêu con thờ. Còn nhỏ dại bé thơ chẳng hiểu, dòng sắc tình tri thiểu lỗi lầm, thì mau cải quá hồi tâm, tu hành tối trước che chấm ơn nhiều. Tu chẳng phải vẽ theo nhiều chuyện, tu làm lành trao luyện tánh tình, tu lo nhân ái công bình, tu kèm bốn tánh điển linh trời người. Tu chẳng quán nhõng nhằng sớm tối, tu quên mình trong kệ trong kinh, tu gìn giữ dạ quang minh, tu tâm rèn tánh thanh bình. Lần dẹp ngút mù dũng dòng, tu thương nghèo bình đẳng kẻ sang, tu trừ phàm tánh mỗi đàn, tu sao bất động không than không mừng. Tu học hỏi mà đừng tự phụ, tu tâm can thường ngủ cho thông, tu dìu dắt kẻ giống dòng, tu hành cô độ lạc hồng hồi quê, tu chỉ dẫn mọi bề tường làm, tu chia sầu sớt thảm với nhau, tu thành trí chớ lãng sao, tu làm việc ít chung nhau hưởng phần, tu vui vẻ tinh thần hoạt bát, tu nhìn lòng như thác nước trong, tu tham thiên địa hiểu thông, tu thành chánh quả lần bước đi như kiến tha mồi, khoan dung đại độ con ơi, nghiệp trần con ráng trả rồi nghe con. Lời mẹ dạy lòng son ghi lấy,
thần hồn. Chim khôn lửa nhanh mây khôn, con hiền lửa chánh ngờ mà tôn mời. Thảo nhân tâm muốn người ra khỏi lạc lầm, trước con phải hiểu đạo thâm của thầy. Mẹ lần dệt ngút mây an lỗ, nơi mê đồ con cố gắng lên. Pha lần chướng ngại cho quên, tâm đang khéo sáng ngờ, không quên tự lường. Nơi phong trần là trường công quả, mẹ khuyên con buồn bã diệt trừ. Dép lần hai chữ ý tư, trực quan phát huệ ngờ, chân như vẹn dình. Không vì ngã là hình bác ái ngờ, đem nụ cười đổi trái tiếng thân. Người đau thấp chí dỗ an, thanh cao hy vọng mở đàn. Phận của con nữ nhi yếu điều, sự tề gia phải hiểu nên thông. Khuyên rằng thiện chí con chồng, tinh thần ung đúc ngơ. Đồng chí mong manh trẻ dài, cảm quá lần khuyên phải răng lành. Hoàn toàn tâm tánh trẻ thành, ấy nhờ công mẹ dỗ dành. Bấy lâu công thập ngoạc công sâu đền đáp, nghĩa hoài thai nghĩa tạc bên lòng. Sanh thành ơn tở biển đông, trọn câu hiếu thảo mới mong nên người. Cây có cội con ơi mới sống, nước có nguồn mới đọc thành sông. Con người trước có tổ tông, sao đòn hậu tấn qua công sầm bài. Thờ cha mẹ chớ sai tất giả, kính ông bà nợ trả thanh khâm. Nuôi con nên dốc bao năm, con nuôi cha mẹ tính hồng ngày đêm. Ơn dưỡng dục nhớ thêm đừng bớt, nuôi cha già chia sơn gánh sầu. Mẹ lờ tóc điểm ban đầu, mắt mù tai điếc hay đau đớn. Dưỡng nhi để hậu thời đãi lão, phận làm con phải bao ơn kia. Họ
quân nhân nó còn bia hoặc nồng nắp lạnh chẳng lìa chẳng lơi. Con bất hiếu ắt trời khó thứ, khinh ông bà mắng chửi mẹ cha, cố kim khắp chốn ta bà, những người vô đạo đâu là sống dài. Lắm phen rồi mẹ khuyên chai lẹt, gốc gì đâu xanh xét cấm ngăn, cũng tình duyên lạc đồng bằng, thú cầm vẫn thể linh căn thượng hoàng. Bởi chân thú chẳng quang minh lắm, cần trao dồi rửa tắm nhiều giờ. Với con là lũ em thơ, nỡ nào nhìn nhỏ xác sơ thân hình. Tuy chẳng nói thân hình nhông tàn, cũng biết ăn biết khát biết đau, với da lóc thịt làm sao có ngôi sao uống quyết đào đàn. Em nhìn con thú sắp đem làm thần, dậy quanh mình đen nghịch những người, tay dao tay búa nói cười, thú kêu thảm thiết nhìn người. Lòng nhân bác ai, thả tôi ra tôi chạy thăm con. Trẻ trong trẻ sợ gầy mòn, ơn này ghi tặng trả cho ngày sau. Mặc cho thú lệ trào buồn bã, những người kia nghiêng ngả reo hò, do tình qua mưa gió gió, biết đâu lòng thú qua lo qua sầu. Khi mạnh khỏe kê đầu làm giếng, giúp đỡ người chẳng biết kêu la, dầm sương dài nắng phơi da, sống làm tôi mỏi xác già sẽ thấy. Hãy thay đổi ăn cho thanh đạm, ta đừng nên giết đánh thú cầm, ăn ngon sướng miệng bao năm, hơn kia quăng nọ ngàn năm còn hoài. Thượng đế sanh muôn loài dáng dấn, chiếc chân thần ẩn cân bên trong,
bởi nên những kẻ nở lòng giết loài cầm thú sân rồng tội y căn. Con nên hiểu mỗi lần giết thú là con làm hại đủ thượng thiên. Sát sanh hãy dẫn đến kiên ấy điều thứ nhất dạy riêng năm lần. Tự so sanh xác thân cái máy mỗi ngày đi dẫn chạy dẫn xây hao lần mòn mỏi hư chạy phải cần dầu mỡ chế đầy mới thân. Muốn linh hồn cõi không siêu thoát thì phải toan chay lạc mây mau. Mỗi giờ luyện đáo dồi trao nhẹ nhàng sát khí trong tâm trẻ vẫn thường xanh sàng. Nhưng cỏ cây khó hạn ly chân làm sao tâm ý hiệp quần đem ngồi chi bảo đổi cơn hốt nàng. Khi còn ở trong hang sâu thẳm tưởng đâu rằng rừng rậm núi cao ẩn di màu nhiễm xiết bao ra vào ánh sáng các màu đổi ngay. Con hân hạnh biết ngài gặp đào học cao đài truyền giao nơi nơi. Con mê tín con ơi khả nên dứt bỏ kịp thời trẻ thơ. Con tu phải tôn thờ phụng bái theo gương lành Phật dạy ngàn xưa. Những điều độc hiếm khá chừa rửa lòng sạch sẽ ta tâm. Dũng lễ nghi lần khẩn khân giai gọi biết ơn lời phải Phật răng. Chớ nên tư tưởng lố lân cũng trời trời cứu khỏi lần con chim ngược năm thường cung tế tổ tiên nào trực để ăn say ấy là kỷ niệm mỗi ngày nhớ người quá cố ơn dài dưỡng sanh. Nực cười trẻ tâm hành dơ dần sợ tiền thân lận đận cõi âm giết theo giết dẫn rầm rầm ấy là cõi gốc của mầm cha giới. Con hành đạo hằng ngày đảnh lễ sống hương trầm mà để làm chi. Nhìn làn khói cuốn từ bi xét mình trong sanh lo gì thiên liêng. Con khá nhớ tham thiền tịnh định giữ tâm con thanh tịnh mới nên. Tầm muốn việc chớ quên chỉ đừng sao xuyến
bóng đâu có nổ hoa rắm rền bên tai. Khi tình định thường hay yên lặng, thần như tờ rất thẳng rất im. Chân tâm tiếng nhỏ như kim, gian rền nhát ngộ hoa được như vậy mới mong đắc quả. Đến bực này con đã ung dung ngao du vũ trụ khắp cùng, con vui trần thế diêu cung mẹ cười. Vậy mới gọi con người thục nữ, vậy mới tròn hai chữ tu tâm. Các con nay đã hết lầm, nêu gương hậu tấn kiếm tầm học thêm. Nhìn lịch sử khó kèm lệ đổ, thấy các con thêm hổ giùm con. Đạo khai 16 thu tròn mà con chẳng xứng làm con mẹ hiền. Mẹ muốn con ngày vui hội diễn, đạo quả vàng lưu tiên sử sanh. Phật tiên con được đắc thành, ráng mài nở mắng công sanh của già. Thế mới đang mắng nhà đạo đức, thế mới bồi công cực từ lâu. Dạo chơi thế giới muôn bầu, ngày vui cảnh phận mặn. Chiếc cầu vàng mẹ bắt con đi, nương theo đuốc quê từ bi. Nghe lời mẹ dạy nhớ thì nghe con. Và đây chốn đồng đạo tiên cảnh, để khi nào nhàn rảnh xem qua. Thinh thinh sơn thủy môn tòa, thanh thanh tổng bá diêm gia trâu bông. Mẹ tả cảnh non bồng là đây, xuất sắc viên mực dây khó dời. Đông đạo tiên nữ dạo chơi, gieo giòn tiếng hạng cảnh trời âm u. Hoàn cảnh đâu thiên thu cũng thế, đựng một bầu là quê giới châu. Rượu tiên lưng lửng một bầu, chờ con tu đặng ly màu thường ban. Con đừng tưởng bạc vàng là quý, hồ sen tiên ngọc thủy hà sa. Nào cây nào lá nào hoa, nào gương nào sắc xem qua.
tuyệt vời. Nhìn đến chốn liên trì tiên cảnh, hỏi bàn đào rượu thánh trà tiên. Ta không có bạc có tiền, mà ta cũng vẫn tự nhiên đời đời. Con phải biết hồng trần giả dối, muốn làm tiên phải đổi cốt phàm. Công hầu phú quý đừng ham, trao dồi đạo lý để làm phần tiên. Mái đạo trời thầy đang chuyển lập, lập chuyển căn bồi đắp nhân duyên. Các duyên đã có tại miền 92 ức linh nguyên của thầy. Thầy xuống thế đó đầy cứu độ, những con hiện lửa chỗ tu hành. Lửa sao cho có chỗ thanh, tâm con trong sạch an lên thanh. Để con biết cha trời tuyển lựa, đủ căn duyên thầy lựa Phật tiên. Hữu căn hữu phước hữu duyên, con nào đã hứa xuống miền giúp cha. Nay kỳ ba đại la ân xa, có tội tình hỷ xả thứ tha. Con tu mới được bỏ qua, con ơi con khổ thì cha khổ cùng. Cha cũng biết cùng là số phận, diêu mẫu cũng lận đận vì con. Bởi con phận bạc héo mòn, nên thầy tìm cách cứu con phản hồi. Thầy có cứ chịu nhồi chịu khảo, mới hết rằng trọn đạo con hiền. Rằng là trọn đức trọn duyên, nên con tu đặng thầy yên vững lòng. Đời quá khổ lòng trong trôi nổi, bởi thương con nông nổi thầy đây. Con ơi thầy khổ cả bầy, các con lặng hợp mơ cả ngày lần đêm. Nhìn xuống thế về đêm u uất, bóng ma bày chầu chực tôi ra. Con nào yếu ớt kéo tha, rồi ra nông nổi lết la kêu cầu cho hết cơ sầu quán nắng. Bởi sầu đau nổi loạn lòng mình, cũng còn tay ắt thình lình. Nước trôi gió cuốn biết mình tay ương. Nếu biết đó tình thương hòa hiệp, lấy chữ đồng cùng tiếp với nhau. Con ơi cứu giấc làm sao, để con thoát khỏi nghiệp nào nắng mang.
đời trần gian quá nặng, làm sao đây dưng đặng con tu. Con ơi trần thế mịnh mù, làm sao ra khỏi mịnh mù trần Thầy khuyên con nào nghe dài, Thầy dạy con làm lại này đây. Con nên chuyển đổi việc này, tìm ra manh mối của Thầy. Tháo cho hết để mà trong sành, sạch nợ nần hên sạch đeo đây. Tránh đi đừng mượn đừng dai, nếu mà dính phải ác ngay bỏ liền. Con cũng biết vì tiền mà khổ, bởi vì đâu bị chỗ keo lời. Đủ thứ vậy thôi, vậy mà ai cũng bị lôi khổ hình. Con nên cố chí tình bỏ dứt đi cho đức đoạn lìa dũng vọng tâm kia, nhất tâm chỉ một khóa chìa chói ngăn, chói cho được bốn ngăn giữ chặt, tự tưởng hình giữ chắc cột y. Thêm ba tướng ấy tức thì dục tình của cái chuyện gì cũng thương. Đừng nghĩ tới lòng không trong sạch, nghĩ tới lui nó mắt vào trong, rồi ra bị kéo lòng vòng, không đành nhức hẳn thì không được gì. Thầy nói hết chuyện chi con hiểu, hiểu được rồi con hiểu phải hành. Con hành có pháp luyện phanh, nhờ ra luyện đạo mới thành. Con phải luyện cho bền chí chặt, lúc lung linh con bắt ngồi yên. Đừng cho tâm nghĩ đảo điên, ngồi thiền đến tỉnh giữ yên trong lòng. Lục tự niệm đi dòng sao khúc, tưởng mỗi nơi mỗi khúc có thầy, thì thầy chuyển đổi con đây, chuyển cho thần khí chuyển xây lên đều. Lên trên đỉnh bao nhiêu cũng chứa, đỉnh tam quê có lửa thiên nhân. Tam quê kết tụ quân thần, giữ gìn ngày lớn dần dần thoát ra. Đó công quan của cha đất đào, đắp kim thân đi dạo ta bà. Dạo chơi mỗi chốn đại la, chỗ nào cũng biết nói ra hiểu liền. Khi xuất thần non tiên khắp chốn, tới chừng đó tiên bổn chứng diệt.
trần hôi thôi bỏ đi, con về bạch ngọc cha thì rước con, hãy được dạy hết còn lên xuống, hết lo con hên xuống cảnh trần, chờ ngày mở hối mừng tân ra đời lập đất này phần đoạn tiên. Đời cũng hết người hung tàn bạo, với bây giờ con thảo phải làm, kỳ này con biết kỳ tam, tam kỳ phổ đồ con làm hay ghê. Này linh quan ác tà vong xê, buổi hoàng hôn thượng đế thảm trường, rớt lệ ở chốn Tây Phương nơi tòa bánh ngọc. Bởi con lũy phiền tham ái lấy miền trần kết lại bạn bè, nào đâu thủ hướng chở che ân đầy phước báo nở khoe điện lành. Lòng không chánh nên ta
ma dây đến các con, khảo cho thân thể héo vong, tâm sầu bạch phát hờ báo linh chẳng dự thì còn đâu pháp chủ quyền minh. Tôi đen u ám tâm linh, gây ra nghiệp chướng tội tình biết bao. Nhớ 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 tâm hào chân hành, cứ một lòng chánh pháp dồi trao thì con phân đỉnh vàng thao, Phật hình sáng rỡ một màu tinh bao. Lòng chí quyết thiết tha vì đạo, dám hy sinh mới tháo nghiệp quan. Dù cho trong hiểm nguy nào, chung vai sát cánh đạo vàng tỏa hương. Thầy đã sẵn tình thương cứu thế, thầy cũng cho quỷ kê sắp bài, để sàng để xảy cho hay, lọc lừa tà mê khảo bài các con. Khi đến lúc mỏi mòn buông bỏ, lợi cùng danh con rõ độc mầm, quay về chánh giác chân tâm, các con mới thoát tà tâm dần. Vì đại đạo tầm phương cứu nạn, tâm thiết tha tỏ rạng thần minh. Đóng lòng nơi chốn thiên đình, thầy ban ơn quê công trình đàn nâng. Thầy chứng trẻ tuổi tên Nghi Bàn, bội đức công sáng lập đạo cha. Vui câu chánh pháp là an, niết bàn tại thế đạo vàng sáng tâm. Vui chân lý âm thầm khải ngộ, cơ linh thiên thầy bố hồng ân. Lắm ngôn lắm hạnh đức cần, các con đệ tử chuyên cần luyện nghe. Là bổn đạo giặc dè cẩn trọng, để tâm không đừng vọng đừng mê. Danh hư cõi thế ủ ê, buông đi tâm sáng trở về cùng cha. Vui với đạo hương qua tỏa ngát, cận kề bên Bồ Tát Như Lai. Có gì quý nhất trần ai, có bầu đạo pháp mà say vui huyền. Quyền huyền diệu thần tiên hiện hứng, khí thanh thiên ấn chứng tâm linh. Truyền tâm cảm hứng nơi mình, sáng soi diệu
ân ban nào dễ con ơi, cao ngôn thấu lý tin lời, tuyệt nhiên siêu xuất thay trời đổ cho, vui quả đạo thơm tho khó tường, thấm vào lòng chi hướng thành ca. Phật hình sáng rỡ anh hào nào hơn, luôn tâm niệm kêu sơn thiết thật, giữ chân lòng thanh bạch đừng quên, luyện tu chí quyết vững bền, làm nên kỳ tích tuổi tên sáng ngời. Thanh thanh tịnh nghe lời khai giáo, điểm linh điên chỉ đạo quyền cơ, chí tâm chí kính phụng thờ, xưng danh đệ tử thiên thơ bạc là con cũ con càng ghi nhớ, để thầy dùng lòng chớ lung lay, theo thầy thầy chỉ y bài, đừng mòn một lối thiên thai bước vào. Không dương bận tâm hào chiếu tỏa, chẳng buộc ràng mở ngõ quyền linh, hùng dung tiếp bước đăng trình, ngàn năm tội hướng thiên đền thương ban. Chứng con trẻ lòng vàng đạo tỏ, điện thanh thiên khai ngõ cơ thâm, thầm thầm di diệu ngấm ngầm, chuyển xây trần thế Quan Âm thi hành. Đã đến lúc tam thanh hiển lộ, để cho đời tỉnh ngộ tầm tu, thần quang dẹp phá mây mù, khai minh tâm trí răng tu hướng nhờ. Nền đạo pháp bây giờ thầy nắm, là chủ ông thầy chăm chọn ai, một lòng vì đạo cao đài, một tâm chi thiết như lai đắc thành. Tâm chân chất điển lành thấm đượm, lòng bạch thanh thầy nhuộm hồng ân, các con tu luyện chuyên cần, trời già ban bố định phân rõ ràng. Tâm mở rộng đạo càng sáng tỏ, trí huệ minh luôn ngó vào trong, quyền quang chiếu sáng minh thông, tỏ tường chân lý chân ông dài tròn. Lòng kiên định lần dò thiên ý, ngõ vô vi tầm ly vô vi, ngày đêm bồi luyện anh nhi, qua cùng trời đất
đạo tâm không gian dữ, trọn lòng trung thầy ngự tâm con. Cứ y như bước đường mòn, lời thầy thiết thánh dạng son con tường. Tâm từ ái tình hương chan rải, hòa vào trong vô ngại con ơi. Thiên nhân hiệp nhất tuyệt vời, thầy con là một con trời khâm tuôn. Theo mạch đạo quân chương đầm ấm, dưỡng Phật hình thêm thắm thêm tươi. Qua lòng nở rộ đóng mời, ngày sau sáng lãng dựng với ai trần. Nhớ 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 phân lần thiên ý, nghe nghe con chân ly khắp cùng. Một bầu đạo pháp ung dung, thầy ban thưởng kẻ trọn chung trọn thề. Nơi cõi thế bốn bề bao nỗi, thầy độ con gỡ gói các con. Nhẹ nhàng nghiệp quá tiêu mòn, vui say mùi đào con còn lo chi. Để tâm chánh trường thi công quả, lo đắp bồi đạo cả quyền kỹ. Quyền di mới đạo vô di, bên bờ công tội phi phi về thầy. Cơ đức Phật quang thế âm dài, vui các hiền luyện ca quá lòng. Thần thế giới đại đồng, chúng ta xây dựng sang trọng đạo vàng. Thầy chú tế ân ban để mũi, sự mạng hành từ buổi này đây. Phật tiên thần thánh đổ rầy, cho người trung hiếu ra tay giúp đời. Tình đồng đáo đáo trời ráng chiếu, tình hương chung thấu hiểu quyền cơ. Đáo tròn đức sáng trường thi, ngọc danh đề bán người tỉnh thức trần miên hồi tâm. Tâm chân chánh chẳng làm quỷ kế, tâm sang trọng tê thế độ đời. Ly chân khắp chốn trần giới, tinh thanh hiểu thấu mấy lời dài. Vui vui bước đăng tiên hồi
áo trần ai đẹp màu. Tươi thắm nhuận công hầu thầy chứng, đẹp đạo đơn ân chứng quyền linh. Mừng hiền đế mũi công trình, ngàn năm bất hoại công minh chứng tròn. Sen chính phẩm thơm tho ngào ngán, vị ngôi xưa mát ngát hương tiên. Chúc cho đệ mũi phi nguyện lời thề vẹn giữ được tiên thoát trần. Lo công quả định phần đã rõ, lo công phu kim tỏa hào quang. Ráng ngời thanh thể ân ban, quần tiên đẹp già rèn chui thêm nữa để vàng rồng thử lửa đẹp tươi. Qua lòng khoe sắc tươi cười, năm màu quần hỏi cho người theo gương. Đức hạnh sáng tình hương vô tận, qua giải bao quan hận nghiệp quan. Giờ nay thanh thoát nhẹ nhàng, vì đời gieo đạo lạc an cho đời. Đời đau khổ tới thời như thế, đời tranh giành dương kế quỷ ma. Phận ma cũng ở nơi ta, biết lừa biết lòng tâm ta tiêu tan. Vui tiếng quá nấc thăng đại đạo, vui thành công khảo đạo vượt qua. Hỡi người đại đạo sống pha, còn chỉ do giữ đường ta rộng đường. Muôn đến cánh bồng lai nước nhường, thì ngày đêm linh dược rưới chan. Phấn hình chói sáng thẳng đàn, vượt qua ma chú